chuyện ở đây thì trao đổi với các đồng chí là bản thân gia đình chỉ đã thống nhất các khoản tỷ số. Hôm đấy là chúng em tỷ để đến mở khởi thi công chúng em giữ không được, nên là chúng em với lại bảo là anh chủ tịch đây em bảo là thôi xuống kiểu như là bây giờ nếu như không cho làm thì làm mất hết, không được đảm bảo, không được cải tiền tài sản một thứ gì cả, nên là người dân em phải ký để được ít được nhiều còn hơn cưỡng chế thôi em mới ký. Trước khi mà các chủ nhà chị thì họ có đưa cho chị cái phương án về bồi thường hỗ trợ tái định cư ạ? Không ạ. Được biết toàn bộ việc lên phương án đền bù hỗ trợ giải phóng mặt bằng, thu hồi đất và làm việc với các hộ dân được Ủy ban nhân dân huyện Tân Yên thuê công ty cổ phần Tân Á Hoàng Minh thực hiện và ra các quyết định dựa trên cơ sở đề xuất của công ty này. Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Tháp vừa có buổi kiểm tra đột xuất một số cơ sở kinh doanh hoa trên địa bàn, chấn chỉnh tình trạng